Hi guys, cô chào cả lớp nha. Now, it's time for you to review vocabulary Unit 2, Life in the Countryside. Bây giờ cô trò ta sẽ cùng nhau ôn tập lại từ vựng của Unit 2, cuộc sống ở vùng nông thôn nha. Now, listen and repeat after me. Các em nghe em nhắc lại theo cô nhiều lần nha. Beehive, beehive, beehive. Brave, brave. Brave là tính từ nghĩa là can đảm hoặc là dũng cảm. Brave, brave. Các bạn nhớ bật âm đuôi nha. Brave. Buffalo, drawn card. Buffalo, drawn card. Kettle, kettle, kettle. Collect, collect, collect. Convenient, convenient. Trọng âm của từ này rơi vào tiết thứ hai các em nhé. Convenient, convenient, convenient. Disturb, disturb. Quấy rầy làm phiền. Disturb. Trọng âm cũng rơi vào tiết thứ hai. Disturb, disturb. Electrical appliance, electrical appliance. Từ electrical là thuộc về điện. Thì đây là một tính từ và nó đứng trước danh từ là appliance, đồ gia dụng. Cô ta đọc chậm nhá. Electrical appliance. Good try. Tiếp theo nha. Generous, generous, generous. Good. Generous. Go, go. Go. Oh, I'm sorry. Let's say go. Gare, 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 gare. Go be Highland. Go be Highlands. Go be Highlands mean cao nguyên Gobi. Gobi là tên riêng và Highlands là cao nguyên. Highlands. Go be Highland. Okay. Grassland. Đồng cỏ. Grassland. Nó bằng với pasture. Em nhà có nhớ từ pasture không? Pasture. Pasture. Grassland. Grassland. Harvest time. Harvest time. Harvest time. Hurt, hurt. Local, local. Mongolia, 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 Mongolia. Monad, monad, monad. Nomadic, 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 nomadic. Trọng âm rơi vào tiết thứ hai các bạn nha. Danh từ là âm tiết thứ nhất, còn tính từ là âm tiết thứ hai. Nomadic. Paddy field, paddy field, field, paddy field, paddy field. Pasture, pasture. Peak, peak. Racing motorist. Racing, racing là đua. Motorist, người lái xe mô tô ấy. Người lái xe mô tô để đua trên các đường đua người ta gọi là racing motorist. Vast, vast. Các em nhớ bật âm đuôi lên nha. Vast, vast. Well done. Các bạn nhớ luyện tập nghe đi nghe lại nhiều lần và nếu có thể thì các bạn sẽ ghi âm lại nhé. Sau đó các bạn gửi cho cô giáo. Ok, bye bye guys. Have fun tonight. See you tomorrow.